Chào mừng các anh chị và các bạn quay trở lại với kênh Ngọt Ngào Hương Xưa. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ nói một cái chủ đề khá là hấp dẫn của Ukraine. Tuy nhiên không phải là mình nói về chính sự tại Ukraine và Nga, nhưng mà mình sẽ có một cái câu hỏi khá là thú vị là nếu như trong trường hợp mà à, người dân Ukraine họ tham gia hợp đồng bảo hiểm nhân thọ mà không may bị tử vong hay thương tật toàn bộ vĩnh viễn do quốc gia của họ đang có chiến tranh, thì các công ty bảo hiểm nhân thọ có bồi thường cho khách hàng tham gia bảo hiểm hay không? Và trước khi trả lời câu này cho tất cả mọi người thì tôi xin đứng chính lại một tí xíu là ngày hôm nay không phải là trả lời để xua với mọi người rằng là có hay không, bởi vì cái quyết định chi trả cho khách hàng bị thiệt hại hoặc là quyết định chi trả cho khách hàng bị thương tật toàn bộ vĩnh viễn hay tử vong thì đó là cái quyết định của cái hội đồng thẩm định, và cũng như là cái người quyết định cao nhất là tổng giám đốc của công ty bảo hiểm. Họ đưa ra cái quyết định là có chi trả hay không. Bởi vì sao ạ? Bởi vì khi mà khách hàng tham gia hợp đồng bảo hiểm nhân thọ, họ bị rủi ro trong trường hợp cần xác minh và những cái thiệt hại, xem khách hàng thiệt hại như thế nào và có có vi phạm hợp đồng bảo hiểm hay không, hoặc là có rơi vào những cái trường hợp loại trừ hay không, thì công ty sẽ có một cái bộ phận gọi là thẩm định rủi ro. Tức là giống như họ đi kiểm tra, họ đi kiểm tra lại xem là khách hàng này có thật sự là như vậy hay không. Nhưng mà trong trường hợp đó, trong trường hợp mà sử dụng cái đội ngũ này á quý vị, thì không phải lúc nào những cái hợp đồng mà khách hàng tham gia hợp đồng bảo hiểm mà họ tử vong á, công ty bảo hiểm đều cử cái đội này đi để thẩm định đâu. Bởi vì khi mà có dấu hiệu á, trong trường hợp mà khách hàng yêu cầu trả quyền lợi bảo hiểm á, mà có dấu hiệu vi phạm điều khoản hợp đồng, hoặc là họ trục lợi bảo hiểm á, thì lúc này thì bộ phận này người ta mới mới vào cuộc. Cho nên là cái việc mà xua với mọi người, chắc chắn với mọi người rằng là có trả hay không á, là cái này tiến không nhằm mục đích đó nha, không nhằm mục đích đó, mà nhằm mục đích là giải thích rõ cho mọi người hiểu về cái điều khoản trong hợp đồng bảo hiểm. Nó được quy định về cái việc là à, loại trừ trong trường hợp khách hàng bị thương tật toàn bộ vĩnh viễn, tử vong do chiến tranh, thì công ty bảo hiểm sẽ không chịu bất kỳ một cái chi phí nào do hậu quả của chiến tranh. Nếu như khách hàng bị tử vong hay thương tật thì coi như là công ty bảo hiểm không có trách nhiệm để bồi thường. Đó là điều khoản loại trừ trong hợp đồng bảo hiểm được quy định. Các anh chị có thể là nếu anh chị nào tham gia hợp đồng bảo hiểm rồi và tất cả các công ty bảo hiểm luôn tại Việt Nam đều có điều khoản này, chúng ta lật lại xem trong cái cuốn điều khoản hợp đồng của mình, tìm cái mục gọi là điều khoản loại trừ cho chiến tranh. Thì mỗi công ty thì sẽ quy định cái điều khoản này ở một cái số trang nó khác nhau, cho nên là tôi không chỉ cho các anh chị ở cái số trang nào, nhưng chắc chắn là trong hợp đồng nó có. Quay trở lại cái câu hỏi ban đầu hồi nãy là khách hàng có được chi trả hay không và tại sao, thì câu trả lời là chúng ta đã là không rồi. Như vậy thì giải thích cho cái việc đó như thế này. Bởi vì chiến tranh thì chúng ta không có ủng hộ hoặc là cổ vũ hay cổ suý cho chiến tranh, dù là lý do gì, dù là lý do gì. Nhưng mà các chính trị gia thì họ thường sử dụng cái giải pháp này là giải pháp cuối cùng để giải quyết những cái bất đồng hoặc là những cái lợi ích mà không thỏa thuận được, không qua được cái kênh ngoại giao, thì họ dùng cái giải pháp này là giải pháp cuối cùng. Và tuy nhiên thì cái người dân sẽ là người bị gánh chịu nhiều nhất, và không có ai đồng ý cho cái việc mà càng lên án hơn nữa là cái việc mà chúng ta xâm lấn một cái quốc gia khác, dù là lý do nó có chính đáng hay không, hoặc là nó có mang lại cái lợi ích cho nhân loại không. Họ không ai cổ suý chuyện đó. Thì các công ty bảo hiểm họ cũng y như vậy luôn, họ cũng không đồng ý cho cái chuyện này, cho nên là họ cũng không trả cho cái điều này, dù là chiến tranh đó có tuyên bố hay không có tuyên bố. Và chúng ta thấy rất là rõ là hiện nay tổng thống Ukraine hay Việt Nam mình hay gọi là Ukraine. Ukraine mọi người thì
ông đang kêu gọi những cái tình nguyện viên, những cái Việt kiều của Ukraine ở bên ngoài về Ukraine để cầm súng, và họ kêu gọi những cái người ở những cái quốc gia khác mà ủng hộ Ukraine để mà cầm súng chống lại quân đội Nga tham chiến với Nga tại Ukraine á. Thì ông đang kêu gọi cái điều đó, và được nhiều người ủng hộ ông rất là nhiều. Nếu như trong trường hợp mà tổng thống Putin cũng làm cái động tác như vậy và tổng thống Ukraine thì ông cũng kêu gọi như vậy, mà những ai tham gia với Ukraine thì sẽ được một hợp đồng bảo hiểm là 1 tỷ đô la chẳng hạn, còn Putin thì không có, thì liệu rằng là chúng ta theo phe nào, đúng không? Chúng ta đang hoặc là ngược lại, ví dụ hoặc là ngược lại, thì rõ ràng mà cầm súng cho một cái phe mà khi mà chúng ta nằm xuống thì chúng ta có một cái số tiền bồi thường lên tới 1 tỷ đô la, thì tôi nói thật với mọi người thì chắc chắn là người ta sẽ hy sinh cho nó thật là xứng đáng. Và điều đó thì chúng ta sẽ lôi kéo nhiều người vào tham chiến tại Ukraine, và sẽ làm cho Ukraine sẽ là một cái biển máu, một là cái quốc gia máu, bởi vì người ta sẽ nhân danh đủ thứ để người ta vào đây. Tuy nhiên và ẩn sau đó là sự hy sinh là sẽ là một cái hợp đồng bảo hiểm nhân thọ được bồi thường, nếu như mà điều khoản loại trừ nó không có thì điều đó nó sẽ dẫn đến cái việc mà sẽ rất là kinh khủng. Và thậm chí các quốc gia chuẩn bị cho chiến tranh họ mua bảo hiểm hết cho quân đội thì sao? Đúng không ạ? Thì điều đó thì vô hình chung là các công ty bảo hiểm đang cổ vũ cho cái việc đó, cho nên là các công ty bảo hiểm không trả, dù là như thế nào đi nữa thì cũng không trả cho trường hợp chiến tranh. Kể cả Việt Nam, nếu như Việt Nam mà quý vị mà đang tham gia hợp đồng bảo hiểm các công ty bảo hiểm rồi mà có điều đó thì cái điều khoản này nó sẽ phát huy tác dụng ngay lập tức. Một cái câu hỏi mà rất là hay nữa là bây giờ tôi tình nguyện tôi đến Ukraine để tham chiến, mà tôi có tham gia hợp đồng bảo hiểm tại Việt Nam, mà tôi tham chiến tại Ukraine, tôi hy sinh hoặc là tôi bị thương tật toàn bộ vĩnh viễn, khi tôi trở về Việt Nam thì tôi có nhận được cái bồi thường bảo hiểm mà mình đã tham gia ở Việt Nam trước khi đến Ukraine hay không? Cũng tương tự như cái vế ban đầu câu trả lời là không. Chúng ta đã xác định rất là rõ ngay từ đầu là khi mà chúng ta bị những cái tổn thất về thân thể do chiến tranh, dù có tuyên bố hay không có tuyên bố, thì chúng ta cũng không được bồi thường. Chứ đừng nói chi đằng này chúng ta tự nguyện chúng ta tham chiến tại Ukraine, và sau đó chúng ta không may chúng ta bị tổn thất về thân thể thì lại càng không được Đó là những gì trong điều khoản hợp đồng, những gì trong cái điều khoản hợp đồng họ quy định rất là rõ. Nhưng còn về quyết định chi trả thì giống như Tiến khẳng định lại với mọi người, chúng ta vẫn cứ làm thủ tục để mà yêu cầu bồi thường, đúng thủ tục yêu cầu bồi thường, để xem là các công ty bảo hiểm họ quyết định như thế nào để về việc chi trả cho mình. Còn cái này Tiến đang giải thích cho mọi người rất là rõ về cái điều khoản hợp đồng. Một câu hỏi nữa là khi Nga thay đổi được cái chính quyền của Ukraine thì quyền lợi của những người tham gia hợp đồng bảo hiểm nhân thọ trước đó sẽ được giải quyết như thế nào? Câu hỏi khá là thú vị xin thưa với cả nhà mình rằng là dù là một thể chế nào lên nắm quyền tại Ukraine thì cái thể chế đó họ cũng muốn phát triển kinh tế, muốn làm cho người dân trở nên giàu có hơn và nhân dân của họ phát triển hơn, thì chắc chắn rằng là cũng sẽ mời gọi đầu tư những cái công ty để nước ngoài để mà vào Ukraine để phát triển. Thì trong đó có công ty bảo hiểm. Thì những công ty bảo hiểm mà đã tồn tại tại Ukraine có thể trong thời điểm này họ sẽ ngừng hoạt động và họ sẽ về nước. Họ sẽ không bảo hiểm cho người dân, bởi vì hồi nãy chúng ta nói rồi, loại trừ trong trường hợp bảo hiểm chiến tranh, đúng không ạ?
cho nên là họ sẽ không bảo hiểm, hoặc là họ sẽ tạm dừng ha. Thì sau khi mà mọi thứ đã ổn định thì họ sẽ quay trở lại để mà tiếp tục bảo hiểm cho những người đã tham gia cùng với công ty của họ, và những công ty bảo hiểm mới cũng có thể vào để mà phát triển kinh tế, để mà kinh doanh. Vậy thì quyền lợi của người tham gia hợp đồng bảo hiểm sau chiến tranh có thay đổi một thể chế khác tại Ukraine, thì họ không hề có một cái thay đổi nào về điều khoản và quyền lợi trong hợp đồng bảo hiểm mà họ đã tham gia trước đó. Tất cả đều giữ nguyên ha, tất cả đều giữ nguyên cho đến khi đáo hạn hợp đồng. Chỉ có một cái là cái điều khoản loại trừ cho chiến tranh mà thôi. Cho nên là các anh chị hoàn toàn yên tâm. Và nếu như các anh chị tham gia bảo hiểm tại Việt Nam thì chúng ta cũng yên tâm cái chuyện đó, không hề lo lắng gì hết. Chúng ta không lo cái hợp đồng bảo hiểm của chúng ta, những cái khoản tiền mà chúng ta đóng cho công ty bảo hiểm chúng ta hoàn toàn mất, không có, nó vẫn ở đó. Sau khi mà ổn định mọi thứ thì chúng ta vẫn có thể tiếp tục bảo hiểm nha. Một cái câu hỏi nữa là khi mà tôi tham gia hợp đồng bảo hiểm tại Việt Nam á, và tôi có một công việc đột xuất và tôi đến Ukraine và tôi mắc kẹt ở đó, tức là tôi đến tôi học tập, hay là tôi đến tôi thăm bà con, hay là tôi đến tôi kinh doanh mà chưa kịp quay trở về Việt Nam, tôi bị vướng kẹt ở đó và không thể nào mà có thể quay trở lại Việt Nam trong một sớm một chiều. Mà không may thì khi tôi ở Ukraine mà tôi bị tổn thất về thân thể, tử vong hoặc là thương tật về tầm bệnh viễn, cái này là chuyên ngành, cái từ chuyên ngành của bảo hiểm nhân thọ như mọi người nha. Nhưng mà Tiến sẽ trình bày với mọi người là cái tổn thất về thân thể để mọi người dễ hình dung. Thì còn mức độ mà tổn thất thân thể như thế nào đó là tùy những cái điều khoản hợp đồng mà quý vị tham gia, các bạn và các anh chị tham gia, cả nhà mình tham gia. Thì vô hình chung mình ở đó, mình bị cái chuyện mà tổn thất về thân thể, thì cái này về điều khoản định nghĩa về rủi ro, để định nghĩa về rủi ro thì chúng ta thấy rằng là nó hoàn toàn hợp lý, bởi vì là những gì tác động bên ngoài. Rủi ro là những cái mà tác động bên ngoài chủ định của cái người được bảo hiểm. Thì cái người này đến Ukraine cũng ngoài chủ định cái việc được bảo hiểm, đúng không ạ? Rồi họ bị tổn thất về thân thể, nhưng nghiệt ngã một điều là chúng ta có cái điều khoản loại trừ là chiến tranh có tuyên bố hay không có tuyên bố mà chúng ta bị ăn đạn, chúng ta tử vong, hoặc là chúng ta tổn thất về thân thể do đạn dược ABCD, do chiến tranh làm thân thể chúng ta bị tổn thất thì chúng ta cũng không được bồi thường. Vậy thì bây giờ một người mà ở một cái quốc gia khác, ví dụ như ở Việt Nam sang, họ bị dướng kẹt ở đó mà không may họ tử vong vì chiến tranh thì liệu rằng họ có được bồi thường hay không? Và họ có được xem là rủi ro hay không nha. Trong khi chúng ta có một cái điều khoản loại trừ song song nữa là loại trừ chiến tranh. Ok, đó là những cái mà chúng ta đang thắc mắc rất là nhiều, đúng không ạ? Những người Việt Nam, những khách hàng mà tham gia bảo hiểm tại Việt Nam mà họ có đi Ukraine ngày trong thời gian này, đang mắc kẹt ở bên đó, thì tôi sẽ quay trở lại với các anh chị ở một cái clip sau, và hy vọng rằng là sẽ nhận được những cái thông tin phản hồi từ các anh chị cho cái clip này, và cũng như là đóng góp cho cái câu hỏi vừa rồi, là liệu rằng là khách hàng tham gia bảo hiểm tại Việt Nam đi Ukraine học tập, hoặc là thăm người nhà, hoặc là công việc đột xuất nào đó mà họ vướng bên đó và họ tử vong ở bên đó do chiến tranh, thì liệu rằng là cái điều khoản loại trừ có áp dụng trong trường hợp này hay không nha. Mong ý kiến của các bạn phản hồi về cho Ngọt Ngào Hương Xưa, để chúng ta có thêm được những kiến thức trao đổi với nhau. Rồi chắc có lẽ là video chúng ta sẽ dừng lại ở đây. Cảm ơn cả nhà mình theo dõi chương trình, và hy vọng rằng là chương trình sẽ lan tỏa đến tất cả những anh chị em, những khách hàng, những anh chị làm bảo hiểm. Và một lần nữa cảm ơn các anh chị đã theo dõi kênh, và chúc cho cả nhà mình nhiều sức khỏe. Thương cả nhà mình.